Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 13 tháng 04 năm 2026, chúng tôi tiếp tục cập nhật đến bà con những thông tin mới nhất về diễn biến giá cà phê trong nước và thị trường thế giới, kèm theo góc nhìn phân tích thực tế để bà con có thêm cơ sở tham khảo trước khi đưa ra quyết định bán hàng phù hợp. Theo ghi nhận mới nhất, thị trường cà phê bước vào đầu tuần trong trạng thái tương đối ổn định, chưa xuất hiện biến động đáng kể về giá. Đây là diễn biến thường thấy trước thời điểm các sàn giao dịch quốc tế chính thức mở cửa trở lại sau kỳ nghỉ cuối tuần. Trên thị trường thế giới, giá cà phê Robusta trên sàn London kết thúc phiên giao dịch gần nhất ở mức 3.324 đô la trên tấn. Mặc dù mức tăng chưa quá mạnh, nhưng việc giữ được xu hướng tích cực vào cuối tuần cho thấy lực mua vẫn đang duy trì, đồng thời phản ánh tâm lý thị trường đã ổn định hơn so với giai đoạn điều chỉnh trước đó. Do chưa bước vào phiên giao dịch đầu tuần, nên trong buổi sáng nay, giá cà phê thế giới vẫn tạm thời đứng giá, chưa có sự thay đổi rõ rệt. Tuy nhiên đây chỉ là trạng thái mang tính kỹ thuật. Khi thị trường mở cửa trở lại vào đầu giờ chiều, khả năng cao sẽ xuất hiện những biến động mới theo hướng tích cực, nếu lực mua tiếp tục được duy trì. Ở thị trường trong nước, giá cà phê nhân xô sáng nay tiếp tục giữ ổn định tại nhiều khu vực trọng điểm. Sau giai đoạn cuối tuần ít biến động, mặt bằng giá hiện vẫn đang được duy trì ở mức tương đối cao. Điều này cho thấy cung cầu đang ở trạng thái cân bằng, khi lượng hàng trong dân không còn dồi dào, trong khi nhu cầu thu mua vẫn duy trì ổn định. Dưới góc độ chuyên gia nông nghiệp, diễn biến hiện tại cho thấy thị trường cà phê đang bước vào giai đoạn tích lũy ngắn hạn, giá không tăng mạnh ngay lập tức, nhưng cũng không giảm. Điều này phản ánh nền giá đang được giữ khá vững. Đây là tín hiệu tích cực, bởi sau mỗi giai đoạn tích lũy ổn định, thị trường thường có xu hướng hình thành nhịp tăng mới nếu được hỗ trợ bởi yếu tố quốc tế. Đáng chú ý, xu hướng tăng nhẹ đã bắt đầu xuất hiện từ cuối tuần trước, và nếu được tiếp nối trong phiên giao dịch chiều nay, thị trường có thể bước vào chu kỳ phục hồi rõ ràng hơn trong những ngày tới. Trong ngắn hạn, kịch bản được đánh giá cao là giá cà phê sẽ tiếp tục vận động theo hướng tăng nhẹ và ổn định, tuy nhiên đà tăng sẽ mang tính thận trọng, chủ yếu là các nhịp điều chỉnh kỹ thuật nhằm củng cố mặt bằng giá, thay vì tăng nóng đột biến. Với bối cảnh hiện nay, bà con nên theo dõi sát diễn biến phiên giao dịch đầu tuần, đặc biệt là phản ứng của giá Robusta trên sàn London, để có cơ sở điều chỉnh kế hoạch bán hàng phù hợp. Việc lựa chọn thời điểm bán linh hoạt sẽ giúp tối ưu hiệu quả kinh tế trong giai đoạn thị trường đang có dấu hiệu hồi phục. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm của các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định cho giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Thị trường cà phê thế giới, giá cà phê Robusta trên sàn London kết thúc phiên cuối tuần ở mức 3.324 đô la trên tấn. Đầu tuần sáng thứ hai thị trường quốc tế chưa mở cửa giao dịch, nên giá tạm thời chưa có biến động mới. Dự báo khi bước vào phiên chiều nay, giá cà phê thế giới có khả năng tăng trở lại theo xu hướng cuối tuần. Thị trường cà phê trong nước, giá cà phê nhân xô sáng đầu tuần duy trì ổn định, không biến động mạnh, xu hướng chung vẫn là tích lũy và nhích tăng nhẹ so với những ngày trước đó. Giao dịch tại các khu vực diễn ra bình thường, thị trường đang chờ tín hiệu từ sàn quốc tế. Giá cà phê nhân xô tại các khu vực: Lâm Đồng, Lâm Hà 86.200 đồng trên kg, Bảo Lộc 86.200 đồng trên kg, Đức Trọng 86.200 đồng trên kg, Di Linh 86.000 đồng trên kg. Đắk Lắk, Cư Mờ Ga 86.800 đồng trên kg, Buôn Hồ 86.500 đồng trên kg, Ea Leo 86.500 đồng trên kg, Rồng Búc 86.500 đồng trên kg. Gia Lai, thành phố Pleiku 86.800 đồng trên kg, Iagrai 86.600 đồng trên kg, Chư Prong 86.600 đồng trên kg, Chư Sê 86.600 đồng trên kg. Con Tum 86.500 đồng trên kg. Đắk Nông, Gia Nghĩa 86.800 đồng trên kg, Đắk Miêu 86.600 đồng trên kg, Đắk Sông 86.600 đồng trên kg. Miền Đông Nam Bộ, Đồng Nai 87.000 đồng trên kg, Bình Dương 87.000 đồng trên kg, Bình Phước 87.000 đồng trên kg, Thành phố Hồ Chí Minh một số kho 87.200 đồng trên kg. Thị trường cà phê thế giới hiện đang trong giai đoạn chờ nhịp đầu tuần, khi các sàn giao dịch quốc tế chưa chính thức hoạt động trở lại. Tuy nhiên diễn biến tích cực trong phiên cuối tuần trước cho thấy lực cầu vẫn đang được duy trì, tạo nền tảng tâm lý khá vững cho thị trường bước vào chu kỳ giao dịch mới. Ở thị trường trong nước, mặt bằng giá cà phê nhân xô tiếp tục giữ ổn định ở vùng cao, chưa xuất hiện biến động đáng kể. Điều này phản ánh sự cân bằng tương đối giữa cung và cầu, trong bối cảnh nguồn hàng trong dân không còn dồi dào, trong khi nhu cầu thu mua vẫn duy trì đều từ các doanh nghiệp và đại lý. Đáng chú ý, khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn đang dẫn đầu về mặt bằng giá, cho thấy lợi thế về vị trí thu mua gần các đầu mối xuất khẩu cũng như nhu cầu gom hàng phục vụ hợp đồng vẫn ở mức tốt. Đây là yếu tố góp phần nâng đỡ giá chung trên thị trường nội địa.
Trong ngắn hạn, khi sàn London chính thức mở cửa trở lại, thị trường nhiều khả năng sẽ xuất hiện những biến động mới theo hướng tích cực. Nếu đà phục hồi của giá Robusta tiếp tục được củng cố, giá cà phê trong nước có thể duy trì xu hướng tăng nhẹ, qua đó tạo thêm động lực cho thị trường ổn định và phát triển theo hướng bền vững hơn. Trên đây là những phân tích và nhận định nhanh về thị trường cà phê sáng ngày 13 tháng 04 năm 2026. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và sát thực tế nhất diễn biến giá nông sản mỗi ngày. Nếu thấy thông tin hữu ích, bà con đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ để nhiều người cùng theo dõi. Kính chúc quý bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và giá nông sản luôn đạt mức tốt. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.